Xin chào tất cả các bạn, chúc tất cả các bạn có một ngày tuyệt vời, đẹp trời. Sau hơn 2 tháng xuống giống thì khu vườn của mình đã bắt đầu cho thu hoạch những trái mướp hương đầu tiên được trồng theo phương pháp hữu cơ. Tuy rằng số lượng không nhiều nhưng đó là những thành quả đầu tiên của mình trong quá trình mình học tập, phát triển, thử nghiệm, trồng trọt. Mình đang tiếp tục làm vàng và nhân rộng số lượng cũng như quy mô của cây mướp hương. Có rất nhiều cách để các bạn có thể làm vàng cho cây thanh leo. Nhưng về cơ bản ở khu vực mình là có hai dạng. Một là vàng đứng như mình đang làm, và một dạng nữa là vàng chéo hình chữ A. Và tùy theo cái sở thích cũng như từng cái khu vực mà các bạn có thể chọn một cái kiểu vàng phù hợp. Tất nhiên là nếu như các bạn làm trên mặt đất bằng thì các bạn làm vàng đứng hình vuông nó sẽ hợp lý hơn là các bạn làm hình chữ A. Riêng cái vàng hình chữ A các bạn có thể làm ở trong những cái mô hình mà các bạn lên clip luống. Các bạn cũng có thể làm vừa hình chữ A vừa hình vuông xen kẽ với nhau, đẹp cảnh quan và tùy theo cái quy mô cũng như là cái loại cây leo mà các bạn trồng. Nếu như các bạn trồng loại mướp, bí, bầu như mình á thì mình nghĩ các bạn nên làm vàng đứng nó sẽ phù hợp hơn. Còn những cái loại như là dưa leo nè, bí lấy đọt nè, rồi dưa canh nè, sắp tới thì mình sẽ trồng dưa canh, hoặc là cà chua nè, thì các bạn nên làm vàng chữ A thì nó sẽ hợp lý hơn vì cái số lượng đọt nó ra nhiều. Và khi mà làm cái vàng chữ A á, thì hai bên nó ập vô nhau á, cái mỹ quan nhìn nó sẽ hấp dẫn hơn là khi các bạn làm vàng đứng. Tuy nhiên thì khi mà các bạn làm hàng chữ A á, thì cái chi phí đầu tư ban đầu á, nó sẽ cao hơn một tí. Ví dụ như khi các bạn làm hàng chữ A thì các bạn sẽ mua le á. Le ở khu vực mình là một cây 7.000, dài 3 mét, thì các bạn sẽ mua tầm khoảng 200 đến 300 cây le trên diện tích một sào là 1.000 mét vuông các bạn. Thì các bạn sẽ bỏ ra cái chi phí ban đầu le tầm mấy triệu, rồi chi phí phủ bạc, rồi chi phí nhân công, thì giống nữa thì nó hơi cao một tí so với các bạn làm vàng đứng. Còn riêng bản thân mình thì khi nào mà mình rảnh thời gian á, mình sẽ đi xung quanh cái hàng rào của mình nè, những cái cây thân gỗ mà nó bị cháy á, mình sẽ chặt những cái cây thân gỗ bị cháy đó, mình trồng xuống theo hàng. Cứ một ngày buổi chiều mình đi làm về mình chặt 2 đến 3 cây. Rồi những cái khu vực vườn mà bà con họ khai thác bạch đàn với keo xong rồi á, còn những cái cây nhỏ á, như các bạn thấy mình tới đó mình gom, thì những cái cây này thì họ không có lấy tiền. Tại sao khi mà khai thác bạch đàn với keo rồi á, những cái cây nhỏ này họ sẽ đốt đi để làm tốt đất chứ không có làm gì hết. Nên mình tới mình xin thu gom lại, và mấy chục cây mỗi lần như vậy mình bó thành một bó rồi mình đem về để mình thời gian rảnh á các bạn, mình gắm xuống như thế này nè. Còn thời gian tới á, mình sẽ làm bằng trụ bê tông. Tại khu vực vườn của mình dư khoảng 250 á các bạn, trụ bê tông. Tại cái miếng đất này chủ cũ là trồng thanh long, sau khi mà thanh long bị mất mùa và hạn hán thiếu nước á, thì nhổ lên và dư lại một đám trụ. Mình sẽ lấy trụ thanh long đó mình thiết kế vàng đứng ở những cái đầu mà cố định góc L á. Còn những chính giữa như thế này nè thì mình sẽ sử dụng cây luôn, cây nhỏ vậy nè, mình làm xào lên, rồi khoảng cách chính giữa thì mình sẽ giăng dây cước y chang trong hình các bạn thấy. Thứ nhất là nó sẽ tiết kiệm chi phí, thứ hai là cái quá trình mà mình làm việc á, mình cảm giác nó hưng phấn và vui vẻ. Cảm giác là mình tự tay mình làm những việc này, mình tự tay mình trồng những cái cây, mình tự tay mình thiết kế cái mảnh vườn theo cái sở thích, cái đam mê của mình. Để làm được một khu vườn theo ý muốn của chính bản thân mình rất khó các bạn, thật sự rất khó. Khi mà mình xem những video, những nội dung những người anh chị đi trước, rồi một số bà con nông dân làm thì mình thấy rất là dễ luôn. Mình nghĩ họ làm được thì chính bản thân mình cũng làm được. Nhưng khi mà mình về mình bắt đầu
chọn đất, chọn nguồn nước, khí hậu, chọn nơi mình trồng, rồi thuê, rồi xác định những cái loại cây mình sẽ trồng, rồi những cái con vật mình sẽ nuôi, rồi cái thị trường tiêu thụ rất là khó luôn các bạn. Khi mà mình thật sự dấn thân vào mình mới biết được cái nỗi niềm của bà con nông dân khi mà trồng được một cái cây nó lớn lên là cả một cái quá trình rất là dài luôn. Những ngày thức đêm, rồi khi mà thiếu nước, rồi khi mà mưa nhiều quá úng đủ thứ chuyện. Nhưng mà khi mà làm ra được một cái sản phẩm thật sự được rồi nha, rồi không ai mua. Cái điệp khúc mà mất mùa mất giá, được mùa nhưng mà mất giá là luôn luôn lặp đi lặp lại. Vì vậy trước khi mà mình trồng một cái loại cây nào đó thì theo cái phương pháp hữu cơ thì mình phải quay lại những cái nội dung để cho người tiêu dùng họ thấy được là thật sự cái sản phẩm này có được trồng theo phương pháp hữu cơ hay không, và từ khi cái lúc gieo hạt đến lúc mà mình thu hoạch có đảm bảo cái ngày hay không. Tại khi mà trồng theo phương pháp hóa học á và sử dụng thuốc kích thích, thuốc bảo vệ thực vật á, nó sẽ rút ngắn cái quá trình mà các bạn thu hoạch lại. Tuy nhiên thì cái hàm lượng dinh dưỡng và chất trong đó, vitamin trong đó chưa đủ ngày để nó tổng hợp, cây nó tổng hợp thì nó sẽ ít giàu chất dinh dưỡng hơn là so với các bạn để nó đúng. Ví dụ như thời gian sinh trưởng và phát triển của một cây mướp đi, mình trồng đó là hơn 2 tháng, khoảng 50 ngày, 53, 54 ngày. Nhưng mà khi mà các bạn trồng hóa học thì các bạn có thể 40 mấy ngày các bạn thu hoạch, kiểu như vậy. Cuối cùng, để làm được những điều mà bạn muốn theo sở thích và đam mê của mình, nhất là đối với lĩnh vực nông nghiệp, thì cần một khoảng thời gian rất là dài, trong vòng 3 năm, 5 năm, 10 năm. Nếu mà các bạn có tầm nhìn lên cao như vậy thì các bạn sẽ có nhiều cái động lực cố gắng, niềm tin mà mình cố gắng qua mỗi ngày, và mình sẽ cảm giác không bỏ cuộc. Như mình mới vừa bắt đầu mà trên mảnh đất mình chưa có một cái cây nào hết và đang trong tình trạng khí hậu nóng khô, thì mình mỗi ngày mà mình đi làm á, mình ra vườn mình cảm thấy trống vắng lắm, mình cảm thấy nó hơi buồn, cảm giác nó không khí nó gọi là u ám. Nhưng mà mình vẫn tiếp tục cố gắng cuốc từng nhát cuốc, trồng từng cái cây sau mỗi giờ mình đi làm về, và thời gian nó cứ trôi qua. Và như hiện tại các bạn thấy, sau hơn 2 tháng mình về thì cái mảnh vườn của mình về cơ bản là nó đã có một cái gì đó định hình rồi. Và những cái cây mà mình trồng thì có một số loại cây ngắn ngày như mướp là cho thu hoạch rồi nè, bầu đang có trái nhỏ nhỏ nè, rồi bí thì mình đã ăn qua một lần, rồi ốc bươu đen là mình đã ăn rồi nè. Nhưng mà những cái cây chuối như mình trồng thì phải sang năm thì mới bắt đầu cho thu hoạch búp chuối và trái chuối. Thì khi mà mình canh tác theo hướng thuận tự nhiên như vậy, ngày qua ngày, tháng qua tháng, mình cũng cảm giác con người mình nó thuận tự nhiên, nó không còn ép buộc nữa, không cần phải đặt ra mục tiêu rằng trước 35 tuổi mình phải giàu, có nhà, có xe, rồi một năm mình phải kiếm được 200 triệu, 300 triệu, mỗi tháng mình phải có một cái mức lương cao như vậy tăng dần. Mình chỉ xác định là mình có những cái niềm đam mê vui thích mỗi ngày trôi qua, mình có cái sự sáng tạo mới, mình học hỏi thêm được nhiều điều và mình tích lũy cho mình kiến thức, kỹ năng, rồi mình lại thiết kế những cái mô hình nhỏ, rồi đam mê sáng tạo và sống một cuộc sống nó phiêu diêu tự tại, nó thoải mái, không còn đặt nặng vấn đề về vật chất nữa. Và cuối cùng mình xin chúc cho các bạn cùng đam mê với mình có những niềm vui, giàu sức khỏe và tinh thần luôn luôn chiến đấu học hỏi nha.